Chào các bạn, thời bao cấp chiếc đồng hồ báo thức là vật dụng rất quen thuộc của nhiều gia đình. Đó là chúng ta đã thấy phổ biến là đồng hồ con gà như trên tay tôi đây. Loại này là rất phổ biến, loại này do Thượng Hải sản xuất từ những năm 70. Máy rất bền các bạn ạ, đến bây giờ nhiều nhà vẫn còn dùng. Tiếp theo là đồng hồ chúng ta nhìn thấy là đồng hồ vệ tinh. Họ cũng không lên dây nữa vì họ đấy là nó chết rồi. Thật ra là đồng hồ chỉ để lâu là không lau dầu thôi, còn nếu lau dầu thì vẫn chạy tốt. Các bạn lưu ý là khi tháo hết cái ốc ra thì riêng cái núm chỉnh giờ thì các bạn rút thẳng ra, còn cái núm chỉnh chuông thì các bạn nó là gen, các bạn phải tháo ngược cho kim đồng hồ. Đây, máy của Trung Quốc thì hầu hết tất cả các đời đồng hồ vệ tinh hay con gà thì đều vách máy đều như này các bạn, cỡ rất giống nhau. Tuy nhiên những chiếc đồng hồ về sau này thì vách máy không còn làm bằng đồng vàng nữa mà bị làm giả bằng nhôm. Như chiếc tôi cỡ trên tay tôi đây là các bạn nhìn rõ là cái vì nó làm bằng nhôm, đâm ra là cái vách máy nó đã bị oval ở chỗ chân cót, và rất nhiều đồng hồ chết là do lỗi này. Rất nhiều đồng hồ bị chết là do lỗi này, vách máy bằng nhôm nhưng mà sợ mạ đồng, và khi bị oval ở chân cót là làm cho bánh răng không tiếp xúc được nữa, và đồng hồ chết là do lỗi này là chủ yếu. Còn thường một cái đồng hồ mà vách bằng đồng zin này thì sau một thời gian sử dụng các bạn chỉ cần tháo ra lau dầu thôi. Và những người các bạn yêu thích đồng hồ và sửa đồng hồ nghiệp dư thì đòi hỏi tính kiên nhẫn và phải hết sức nhẹ nhàng. Các bạn cứ làm theo. Các bạn nhớ giữ cái mặt kính này nhé. Mặt kính mo này là một trong những cái mặt kính mà zin của nó thì còn rất ít đấy. Những cái đồng hồ sau này khi bị vỡ cái mặt kính này người ta cắt lại những cái kính mới thì thường không đẹp lắm. Các bạn nhớ tháo kim ra nhẹ nhàng. Bước tiếp theo là các bạn phải nới được con đây, cái con quay này ra. Đầu tiên phải nới quay ra, nhấc được con quay ra đã. Đấy, quay đã nghiêng ra. Các bạn nhẹ nhàng rút cái chốt này ra. Đây là cái chốt của cái con quay. Tiếp theo là con ốc chuông. Tiếp theo các bạn tháo 4 con ốc này ra. Đây, cái này là tôi đã tháo được ra cái vách máy rồi. Máy này thì về cơ bản là các cái ổ các bạn nhìn thấy là đây, các bạn nhìn thấy là cái này nó vẫn chưa bị oval, nó vẫn còn rất là tròn, ra máy chạy rất tốt. Đây, các bạn cứ lần lượt nhấc từng chiếc ra một. Các bạn không thuộc thì có thể lấy bút đánh dấu vào, hoặc xem cho tôi 1, 2. Đây, các bạn nhớ cái lúc lắp cót chuông nhé. Đấy, các bạn cót chuông lắp vào như này. Với chờ các bạn mua được dầu chuyên dụng thì tốt, nếu không các bạn có thể dùng RP7 chấm vào các cái chân bánh xe. Tôi đã tiến hành vệ sinh xong và tôi sẽ lắp vào. Đấy, sau khi cho ngựa vào, ok, tôi đã cho cái bánh răng và cho cót chuông vào, rồi tôi lắp vào cót giờ. Các bạn lưu ý lúc mình tháo ra như này thì lắp vào sẽ như này, cố gắng vặn vợ, không cần phải cố gắng vặn cót làm gì để cho lỏng ra được, chỉ cần cốt là đưa được bánh xe vào sát đây thôi. Làm việc này sửa đồng hồ là đòi hỏi tính kiên nhẫn cao và phải hết sức bình tĩnh. Các bạn nóng nảy thì rất là khó. Được một đoạn nào các bạn vặn nhẹ con ốc lên đầu để cho đỡ bung. Khi các bạn chỉnh được các cái bánh răng này vào đến được bên nào thì các bạn vặn này xuống một tí cho nó chặt vào, coi như mình khóa cái bánh xe lại luôn. Và thao tác cuối cùng là các bạn cho ngựa vào. Con ngựa này các bạn hết sức lưu ý là cái tóc phải rất dễ rối. Thao tác cái này phải hết sức nhẹ nhàng và khéo léo. Thao tác với cái tóc này các bạn phải hết sức nhẹ nhàng thôi. Các bạn lưu ý trên dây tóc này là có một cái chốt. Đây, cái chốt đây, chốt rất nhỏ này. Các bạn lưu ý là cái chốt này sẽ vào đúng miệng của con ngựa.